Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đến Trấn Nam Quan, Long Hạo Thần và Sa Ma đoàn của mình rất nhanh đã công phá được một trận địa của địch. Tuy nhiên, nguy cơ rất nhanh ập đến khi cường giả bát giai của Nguyệt Ma tộc lại xuất hiện ở chiến trường dưới mặt đất. Khoảnh khắc từng viên cầu màu tím trên người hắn phóng thích ra, phàm là những ai cùng nó tiếp xúc đều bị nổ tan xác. Lúc này, Hạo Thần không thấy khó mà lui, hắn quyết xông lên cùng tên giao hỏa kia đối đầu. Trong cuộc chiến giữa cấp 8 và cấp 5, tên cường giả Nguyệt Ma tộc vốn không để Long Hạo Thần vào mắt. Ngay ở một kích va chạm đầu tiên, Long Hạo Thần đã bị tên kia đánh lui về sau. Song ở phía đối diện, Nguyệt Ma bát giai có chút kinh ngạc nhìn Long Hạo Thần, quang cầu màu tím kia không ngờ ở trước mặt Tu La Trảm bị chém thành hai nửa. Mà cũng trong lúc này, chịu áp lực đến từ cường giả cấp 8, linh lực tích xúc bấy lâu nay của Hạo Thần rốt cuộc cũng bộc phát, khiến hắn trong nháy mắt tấn giai trở thành kỵ sĩ cấp 6. Tuy nhiên, sự chênh lệch về thực lực của hắn và tên sao hỏa kia vẫn còn là một khoảng cách rất lớn. Sau một lần hô hấp, con mắt tím của Nguyệt Ma tràn ngập băng lãnh. Thân hình gã chợt lóe, không trung dường như xuất hiện tia chớp tím. Sau đó, ảo ảnh to lớn giống gã y đúc xuất hiện sau lưng như thâu tóm toàn bộ nơi này vậy. Dưới năng lực hắn kích phát ra, tất cả các chiến sĩ trong phạm vi ảo ảnh kia đều chịu ảnh hưởng mà lần lượt ngã xuống. Nếu cứ tiếp tục tình trạng này, e rằng Trấn Nam Quan sẽ thất thủ. Thế vậy, trước mặt Long Hạo Thần xuất hiện 8 tầng ma pháp phòng ngự của Hạo Nguyệt, Hàn Vũ, Lâm Hâm, Lục Hy và Dịch Quân. Chung quy thì bát giai chính là bát giai, chênh lệch cấp bậc rất lớn. Cho dù tu vi tăng lên tới lục giai, hơn nữa, Long Hạo Thần dùng hai loại đan dược nháy mắt kích phát tiềm lực cũng như cũ, không thể chiếm ưu thế trước đối phương. Đối diện với song kiếm không ngừng công kích về phía mình, tên Nguyệt Ma tộc cấp 8 kia vẫn cư nhiên đón đỡ bằng tay không, có thể thấy sức mạnh của hắn kinh khủng đến nhường nào. Khi Long Hạo Thần lần nữa bị đẩy lui, toàn bộ thành viên Sa Ma đoàn của hắn đồng dạng làm ra một động tác, 6 quang diệm nháy mắt liên tiếp truyền vào một chỗ, xong rót vào người Long Hạo Thần. Khi liên thể tăng linh đan mang đến linh lực từ 6 người sau lưng nhập vào thân thể mình, Long Hạo Thần chỉ cảm thấy vừa mới ngưng tụ thành hình linh khiếu, suýt bị linh lực khủng bố này phá tan. Cùng lúc đó, một bóng tím đột nhiên từ bên cạnh cũng nhảy vào người hắn và hòa làm một thể, không cần nói, chính là Hạo Nguyệt dung nhập khiến cho Long Hạo Thần có thể chân chính khống chế luồng linh lực kinh khủng này. Ngay sau đó, tiếng rồng ngâm lập tức phát ra, đây chính là một kích song long dẫn được Hạo Thần kích phát ra tấn công về phía đối thủ. Trong chớp mắt, hắn bùng phát khí thế kinh người, khiến ngay cả Nguyệt Ma bát giai cũng phải lùi ra sau một bước, có chút nghi ngờ nhìn hắn. Vốn dĩ trước khi đến đây, Nguyệt Ma thần A Gia Lôi Tư đã giao cho gã một nhiệm vụ vô cùng quan trọng, nhưng không ngờ hiện tại lại bị một đám săn ma giả của nhân tộc cầm chân, khiến gã vô cùng tức giận. Có thể nói, hiện giờ Long Hạo Thần đã lật hết bài tẩy trong đội, liên thể tăng linh đan thời gian kéo dài chỉ có 30 giây. Nhưng 30 giây sau thì sao? Bởi vậy, hiện tại hắn không còn thích hợp làm thủ hộ kỵ sĩ mà hắn hóa thân thành trưởng giới kỵ sĩ. Song kiếm trong tay, Diệp Ma Thiểm bộc phát, mang theo khí thế huy hoàng, linh lực sôi trào, Long Hạo Thần tràn ngập quyết tuyệt và sát ý. Lúc này, quang nguyên tố tinh linh Nhã Đình cũng xuất hiện bay sau lưng hắn, nó không phóng ra kỹ năng hỗ trợ nào nữa mà là tăng ma pháp công kích vào người Long Hạo Thần. Lam Vũ, quang phù dung huyện hóa ra ngàn vạn quang mang lóng lánh, quang phạt thì gia tăng cao độ, áp xúc Thái Dương Hỏa, trọng kiếm trong tay hắn cũng đồng thời phóng ra Diệp Ma Thiểm. Trong chiến trường thảm khốc, tiếng kêu chói tai từ một kích kia phát ra tựa như ở sợ hãi bi khiếu động ngày trước. Đối mặt với sự phản công mãnh liệt của Long Hạo Thần, Nguyệt Ma bát giai không dám khinh thường, hai tay ở trước người huyễn hóa ra từng tầng quang văn tím đen huyền ảo, ngưng tụ thành vách tường tím đen, ngăn công kích của Diệp Ma Thiểm. Nhưng cùng với quang phạt tăng thuộc tính, lực công kích kinh khủng đến từ Diệp Ma Thiểm của Long Hạo Thần khủng bố tới cỡ nào. Trong tiếng kêu to, dưới ánh nhìn rung động của Nguyệt Ma, phòng ngự của y không ngờ xuất hiện lỗ hổng nhỏ, khi thế sắc bén lập tức công kích thân thể y, phát ra một chuỗi tiếng đâm. Là ngươi ép ta! Nguyệt Ma gầm lên, thân hình chợt lóe, đã biến thành màu tím đen, hai tay chắp trước ngực, sau lưng vầng trăng khuyết cũng hiện ra. Trước mặt vách tường ma văn bỗng chiếu sáng, làm song kiếm Diệp Ma Thiểm của Long Hạo Thần nháy mắt vỡ nát, sắc mặt Long Hạo Thần trắng bệch như tờ giấy. Đối diện với một đòn quyết sát của cường giả cấp 8, Long Hạo Thần cảm nhận được áp bách và nguy hiểm cận kề. Bởi vậy, hắn lựa chọn cắt đứt liên hệ của linh hồn xiềng xích với đồng bọn. Sau đó, cưỡng chế để Hạo Nguyệt ra ngoài và trực tiếp đón đỡ đòn nhất kích tất sát của đối phương. Khoảnh khắc rơi vào hôn mê, hắn mơ hồ nghe thấy một thanh âm vang lên bên tai. Ai dám tổn thương truyền nhân của Trường Miên Thiên Tai? Đến đây thì cũng hết tập 87 Thần Ấm Vương Tọa. Liệu rằng kết cục cuộc chiến này sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.